Đấy, đêm trong giao thời này thì là ai cũng bận công việc cả, nhưng mà mọi người về để cùng tổ chức được một cái sự kiện nó hoành tráng này thì mình thực sự là cũng cảm thấy có cái tự hào, vừa tự hào về quê hương và hai nữa là cũng cảm thấy hơi phấn khởi và hơi choáng ngợp. Đây là lần thứ 2 cháu được về quê thì cháu cảm thấy là quê hương mình thay đổi rất là nhiều, phát triển rất là nhiều và cháu cảm thấy rất là tự hào. Được chiêm ngưỡng là cái cảnh đẹp ở không khí ở đây thì cảm thấy không có gì mà nói. Không ngờ đó là tỉnh Hà Nam lại bây giờ lại được đổi mới như ngày nay, cảm thấy rất là đáng sống.